Mến chào toàn thể quý vị và các bạn đến với bản tin giá cả thị trường chăn nuôi ngày 17 tháng 3 năm 2023 của Dr. Vet cùng Chăn nuôi Việt Nam phát triển. Điểm tin giá heo hôm nay. Về heo hơi. Tại Trung Quốc, lượng heo bán chạy dịch tăng lên, gây áp lực cho thị trường. Sự xuất hiện của dịch tả châu Phi sẽ khiến đàn heo Trung Quốc sụt giảm về dài hạn, đẩy giá heo lên cao. Nhưng xét về ngắn và trung hạn, thì nguồn cung heo lớn cộng thêm việc bán chạy dịch gây áp lực lên thị trường khiến giá heo chưa có cải thiện. Tại Thái Lan, heo có chiều hướng nhích giá nhẹ, với giá mặt bằng chung quanh 84,67 bạt trên kg tương đương 58.900 đồng trên kg. Nước này đang kỳ vọng vào chính sách mở cửa của Trung Quốc sẽ thúc đẩy lượng du khách đến và nâng cao sức tiêu thụ, hỗ trợ tăng giá heo. Tại Lào và Campuchia, giá heo Campuchia không có biến động, giữ mức tương đương với tuần trước 8.100 đến 8.400 rin trên kg tương đương 48 đến 49.000 đồng. Giá heo tại Lào nới rộng biên độ dao động giá quanh mức 65.100 đồng. Về giá heo giống trên các nước trong khu vực ngày 17 tháng 3 không có biến động nhiều, giữ đà đi ngang so với ngày hôm qua. Tại Việt Nam, giá vào ngày hôm nay lên phổ biến 50 đến 51.000 đồng trên kg, trong khi sức tiêu thụ chưa được cải thiện đã giữ giá heo tại miền Trung và miền Nam đi ngang. Điểm tin giá gia cầm trong nước hôm nay. Với gà trắng, tại miền Bắc, gà trắng không có nhiều biến động vào ngày hôm nay, giá phổ biến 33 đến 35.000 đồng trên kg, mức 35.500 đồng trên kg khó bán hơn ngày hôm qua do biểu gà 3,8 đến 4 kg trên con dần có lại. Dự kiến giá gà có thể giảm thêm vào cuối tuần này do sức bán tại trại và tại các chợ khá chậm. Tại miền Nam, giá có xu hướng ổn định quanh mức 30 đến 31.000 đồng trên kg, mức 29.000 đồng vẫn còn tại một số trang trại có gà quá lứa. Lực tăng của giá hiện tại chưa tốt do nguồn cung gà đông lạnh khá nhiều và tiêu thụ của thị trường duy trì ở mức thấp. Với gà màu, tại miền Bắc và miền Trung, giá gà ta lai tại CP tiếp tục tăng lên phổ biến 36.000 đồng trên kg, do nguồn cung gà nuôi ngắn ngày vãn lại, đặc biệt nguồn gà mái khá khan hiếm. Mặc dù sang tháng tới, nhiều tỉnh thành tại miền Bắc sẽ tổ chức lễ Thanh Minh thúc đẩy tiêu thụ gà màu tốt hơn, nhưng rút kinh nghiệm từ cuối năm trước, người dân không có xu hướng giữ gà để chờ tăng giá, mà vẫn đẩy điều khiến giá gà nuôi dài ngày chững giá mức 43 đến 47.000 đồng trên kg. Tại trại, dự kiến giá gà màu sẽ tăng nhẹ vào cuối tuần này, nhờ nhu cầu thu mua phục vụ cúng mùng 1 âm lịch tăng. Tại miền Nam giá gà CP giao dịch phổ biến 36.000 đồng trên kg, mức 40.000 đồng gần như không còn do gà mái khan, công ty chủ yếu bán xô. Nhiều khu vực tồn gà to biểu 3,5 kg, trên con chỉ bán được với giá 32.000 đồng trên kg. Về lưu chuyển nội địa, gà Jaffa Nghệ An tiếp tục được gom đều ra Hà Nội với lượng từ 7 đến 8.000 con tùy ngày. Sau khi gà ta lai, gà mía, gà hồ tăng lên mức giá 47.000 đồng trên kg, thị trường chuyển sang tiêu thụ gà Jaffa nhiều hơn, với mức giá lên xe 42 đến 43.000 đồng trên kg, giá xuống xe 44 đến 45.000 đồng trên kg. Chất lượng giá gà Jaffa Nghệ An nuôi dài ngày cùng với sở hữu mẫu mã đẹp, nên ra Hà Nội dù giá cao nhưng nhu cầu mua vẫn tốt. Tại chợ Hà Vĩ, lượng gà màu đưa về chợ 20.000 con trên ngày. Trong đó chợ chủ yếu tiêu thụ gà Jaffa, tiếp đến là gà ta lai CP khoảng 4.000 con trên ngày. Với vịt thịt, tại miền Bắc, giá vịt duy trì mức ổn định quanh 46.000 đồng trên kg. Một số khu vực, như Thường Tín giá vịt tăng nhẹ lên 46.000 đồng trên kg, do nhu cầu đặt vịt cuối tuần này cao hơn. Tiêu thụ vịt trong những ngày cuối tháng âm lịch thường trôi hơn, cộng thêm dự báo nền nhiệt sẽ lên nên giá vịt dự kiến sẽ tiếp tục giữ đà tăng. Tại miền Tây, giá vịt tăng nhẹ lên 54.000 đồng trên kg do nguồn cung vịt khan hàng, và do nhu cầu tiêu thụ cuối tuần tăng. Trong khi đó giá tại miền Nam không có biến động mới, mà chững lại 51 đến 52.000 đồng trên kg. Điểm tin giá gia cầm một số nước trong khu vực. Ngày 17 tháng 3, tại Trung Quốc, gà trắng tiếp tục điều chỉnh tăng khá, lên quanh mức 10,68 tệ trên kg tương đương 36.650 đồng trên kg. Mặc dù nguồn cung gà trắng đến biểu xuất chuồng tăng dần, nhưng nhìn chung vẫn ở mức thấp. Nhập khẩu gia cầm hạn chế hơn, do bùng phát của dịch cúm gia cầm tại nhiều nước trên thế giới, Trung Quốc ban hành lệnh cấm nhập khẩu gà từ nhiều khu vực. Tiêu thụ có chiều hướng yếu hơn, kéo giá vịt thịt tiếp tục giảm xuống còn quanh mức 10,92 tệ trên kg, tương đương 37.480 đồng trên kg. Dưới đây là bảng giá trứng tại một số nước trong khu vực. Giá trứng tại Trung Quốc tăng quanh ngưỡng tương đương 33.560 đồng trên kg. Tại Thái Lan giá trứng nhích tăng nhẹ quanh ngưỡng 2.330 trên quả. Các nước còn lại hầu như ít biến động về giá. Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị và các bạn theo dõi thông tin giá cả của một số vật nuôi khác trong nước ngày hôm nay. Mọi thông tin giá cả chi tiết trong nước và quốc tế sẽ được chúng tôi cập nhật trong bản tin giá cả mỗi ngày. Hãy cùng đồng hành và đón xem bản tin giá cả của chúng tôi vào ngày mai. Xin chào và hẹn gặp lại.